Shop Slow Bluetooth hôm nay, Shop Slow Bluetooth Hà Nội hôm nay xin chia sẻ về cái căn bệnh của dòng loa JBL HMR. Đây là dòng loa JBL HMR. Đây là mình đã bóc tách và qua sửa chữa rồi. Dòng này thì có cái nhược điểm đó là pin chai, thì mình đã gặp rất nhiều câu hỏi của các bạn hỏi về pin của dòng HMR. Bạn muốn mua pin zin nó rất đắt, pin độ thì nó rơi vào tầm khoảng 700 đến 750, dung lượng 10.000 mAh. Còn con loa trước mặt mình đang làm video đây thì thực sự là nó bị pin rất tốt, pin không bị chai phồng, mà nhược điểm của nó là không sạc được vào quả pin. Hôm qua mình đã ngồi fix mạch lại cho dòng HMR và nó đã sạc pin lại trở lại bình thường. Đây là mình đang sử dụng máy nắn dòng và để cái điện áp đó là 18V. Dòng này chạy 18, 19 ok hết các bạn nhé. Nếu ai mất sạc của dòng JBL này thì các bạn mua một cái đầu sạc của laptop Asus. Mình sẽ cắm vào. Đây là mình đang cắm. Các bạn nhìn sang máy nắn dòng của mình. Đây loa mình vẫn chưa bật, nút đèn vẫn chưa sáng, vẫn chưa bật. Đây là cái thể hiện dòng nó đang sạc. Bây giờ mình sẽ bật vào cho các bạn xem. Thứ nhất là các bạn không có máy nắn dòng sạc thì các bạn có thể theo dõi về cái mức lức sạc pin, đó là cái đèn nháy nháy. Đây mình chỉ nó đèn nó đang nháy nháy. Sạc để cho một viên pin 10.000 mAh này nó đầy rất vất vả, khó khăn lắm. Bây giờ mình sẽ on lên. Ok. Shop Slow Bluetooth Hà Nội đã fix xong bệnh không sạc được pin cho dòng HMR. Các bạn có nhu cầu mua pin hoặc là sửa chữa loa Bluetooth, hãy đến số nhà 18 ngõ 35 Cát Linh, mình tên Liêm nhé. Cảm ơn các bạn nhé.